萧炎又该如何化解这场炎盟与加玛帝国才得以苟延残喘？灵山派出弟子，将代表皇室驻扎云岚山，成为令人仰视的可怕存在。Lúc này, đứng ở giữa không trung, nhìn đám người Sư Minh Tông chớp mắt, Tiêu Viêm nóng mắt, ngay lập tức anh ấy liền ra tay. Tích tắc, chỉ thấy Tiêu Viêm đã phóng về phía đối thủ, thấy kình địch lao tới, Sư Thiên cũng lập tức vung cây đao bổ tới. Đáng tiếc, hắn vung tới đâu thì đã bị Nam Chính dùng Tam Thiên Lôi Động né tránh tới đó. Thậm chí, tốc độ của Tiêu Viêm còn khiến cho tên kia phải hoa mắt. Và rồi, sau một thoáng chơi đùa, Tiêu Viêm đã xoay người. Ngay sau đó, anh ấy vung tay, một cú tát như sấm sét đã giáng vào mặt Sư Thiên, khiến tên kia mặt mũi cũng bị méo mó, thân hình đồng thời bị chấn bay ra xa hàng trăm mét, rồi đập mạnh xuống mặt đất. Đến khi khói bụi qua đi, chỉ thấy Sư Thiên đã nằm bệt không cử động. Nhìn thấy Tiêu Viêm khẽ cười nhẹ, rồi hướng ánh mắt về phía xa quát: "Cửu Thiên Tôn, ngươi mau lăn ra đây cho ta!" Tiếng quát này vừa dứt, thì từ trong khoang thuyền, thân hình Cửu Thiên Tôn lập tức nhoáng lên. Lát sau, mụ ta đã đứng trước Tiêu Viêm cất lời nói: "Hóa ra là ngươi, không ngờ ngươi lại tự mình tới đây. Hôm nay ngươi đừng mong chạy thoát. Sợ rằng ngươi không đủ tư cách đó mà thôi. Tưởng thực lực tăng lên một chút là có thể kiêu ngạo sao?" Lời mụ ta vừa dứt, đột nhiên từ sau lưng một khe nứt mở ra, từng luồng hắc vụ quỷ dị từ từ ngưng tụ lại, ba thân ảnh đấu tôn cũng liền hiện ra cười nói: "Hóa ra là tên tiểu tử này, nghe nói thiệt hại của hồn điện chúng ta đều do hắn. Hôm nay chúng ta cùng nhau bắt hắn về." Nghe được lời này, đột nhiên một tiếng cười lớn vang lên sau lưng Tiêu Viêm nói: "Hồn điện các ngươi rất vui vẻ khi làm mấy chuyện này sao?" Dứt lời, thân ảnh của ba vị lão nhân xuất hiện. Thấy thế, Cửu Thiên Tôn giật mình hỏi: "Hồ thị tam lão, xem ra các ngươi đã sống quá lâu rồi. Người khác sợ các ngươi, nhưng với chúng ta, hồn địa cũng chẳng là gì. Thiếu các chủ, Cửu Thiên Tôn giao cho ngươi ba tên kia để chúng ta." Dứt lời, ba người Hồ thị tam lão lập tức phóng người về phía trước, đồng thời phía bên kia, ba gã đấu tôn của hồn địa cũng phóng người lên đối chiến. Chớp mắt, từng đạo bóng ảnh đã liên tục va chạm vào nhau vô cùng quyết liệt. Nhìn bọn họ, Cửu Thiên Tôn tức giận, mụ ta lập tức gầm lên. Ngay sau đó, thân hình biến mất, rồi liền xuất hiện ở chỗ Tiêu Viêm. Chớp mắt, một chưởng đã liền tung ra, thế nhưng trước tốc độ đó, Tiêu Viêm chỉ cười nhẹ, bàn tay vung lên, một quyền liền đánh ra cùng mụ ta va chạm. Uỳnh một tiếng, kinh khí bạo phát, thân thể Cửu Thiên Tôn bay ra xa hàng chục mét. Đến đây, mụ già kia mới sợ hãi hỏi: "Cái gì? Bát tinh đấu tôn sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ cười nhếch miệng hỏi: "Hơn nửa năm trôi qua, ta thấy ngươi vẫn chẳng có chút tiến bộ nào. Tiểu tử, ngươi đừng vội đắc ý." Lời mụ vừa dứt thì bàn tay đã lập tức vung lên, một cái thủ trảo khổng lồ đã bay nhanh về phía Tiêu Viêm. Đáng tiếc, Tiêu Viêm chỉ cần vung nhẹ tay, đạo thủ ấn kia lập tức bị phá tan. Thấy tình huống này, mụ già kia lẩm bẩm nói: "Bát tinh đấu tôn đỉnh phong, xem ra ta chỉ có thể liều mạng thôi." Thanh âm vừa dứt, theo cái vung tay của mụ ta, năng lượng xung quanh đột nhiên biến đổi. Chớp mắt, chỉ thấy khung trung đã xuất hiện dị động, quanh người Tiêu Viêm không gian lập tức chuyển thành một màu đen kịt, khí tức hắc ám như một luồng lốc xoáy bao phủ Tiêu Viêm ở bên trong. Đến đây, Tiêu Viêm cảm thấy nguy hiểm, anh ấy không chậm trễ liền nhắm mắt ngưng thần. Trong phút chốc, theo thủ ấn của anh ấy kết thành, ở giữa ngực Tiêu Viêm, một luồng năng lượng kinh người đã ngưng tụ lại. Nháy mắt, khi bàn tay mở ra, một luồng xoáy khủng khiếp và quỷ dị lập tức mở ra, hút tất cả mọi thứ vào bên trong. Nhìn nó, Cửu Thiên Tôn run sợ, ngay lập tức mụ ta phải sử dụng ra một tầng phòng ngự bao phủ lấy cơ thể mình. Tuy nhiên, Tiêu Viêm ánh mắt lúc này đã tràn ngập sát ý, thanh âm dõng dạc vang lên nói: "Đại Thiên, Tạo Hóa Chưởng." Theo bàn tay Tiêu Viêm vung lên, không trung lập tức xuất hiện dị tượng kinh người, thân thể Cửu Thiên Tôn bị lực hút kia không ngừng kéo vào bên trong. Giờ khắc ấy, mụ già kia lập tức bỏ chạy, thế nhưng lực hút kia quá khủng bố, mụ ta cũng không thể chạy nổi, thân thể bị hút vào hố đen quỷ dị, phải rất cố gắng, mụ ta mới thoát ra. Thế nhưng, một cánh tay đã biến mất. Đến đây, trong cơn tuyệt vọng, mụ già kia chỉ có thể hô lớn nói: "Tứ ca, mau cứu ta, cứu ta!" Lời của mụ ta vừa dứt thì không gian phía xa lại đột nhiên nứt ra, từ trong đó một con rồng khổng lồ đỏ rực từ đâu lao ra rồi phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Giờ phút này đây, không gian như ngưng động, con rồng khổng lồ kia nháy mắt đã há cái mồm và ập tới không gian đen kịt đang hút lấy mọi thứ. Tích tắc vài giây trôi qua, chỉ thấy khi hai bên va chạm, ầm một tiếng, kinh khí lập tức lan ra, làm nơi đây rung động, khí lãng ầm ầm bạo phát. Có thể nói, một đòn này va chạm đã làm nơi đây như dậy sóng, những cường giả mạnh mẽ nhất cũng vì nụ nổ này mà đình chiến trong giây lát. Khi kinh khí qua đi, chẳng biết Cửu Thiên Tôn đã tan biến từ bao giờ. Đồng thời giữa không trung, một luồng năng lượng đỏ rực cũng dần ngưng tụ lại. Khi nó dần hình thành, một thanh âm từ bên trong đó vang lên nói: "Quả nhiên là người mà địa chủ coi trọng, có chút thực lực." Vừa dứt lời, từ trong ánh đỏ quỷ dị, một mụ già hiện ra. Nhìn thấy mụ ta, một vài người giật mình sợ hãi nói: "Cái gì? Là Huyết Hà Tôn giả?" Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng thoáng động. Còn phía xa, vài người truyền âm nói: "Thiếu các chủ cẩn thận, mụ ta là cường giả cực kỳ nổi tiếng ở Trung Châu." Còn mụ già kia vừa nghe thấy tên mình, mụ hoành hoang đáp: "Huyết Hà Tôn giả là cái tên đã cũ, bây giờ các ngươi có thể gọi ta là Tứ Thiên Tôn."
xem ra ngươi rất thảnh thơi, ngay cả việc cứu người bên mình cũng chẳng thèm để tâm. Bọn chúng chỉ là đồ bỏ đi, có cứu cũng vô dụng. Hôm nay ta sẽ đem toàn bộ những người có huyết mạch của Tiêu tộc mang về cho địa chủ. Nói xong, từng luồng hắc vụ tràn ngập huyết sắc lập tức lan tràn ra xung quanh, một luồng khí tức âm trầm lạnh lẽo chậm rãi bùng phát. Vừa làm, mụ ta vừa cười lớn, thậm chí vài người đứng gần huyết nhục theo đó cũng nổ tung, hóa thành huyết sắc chảy vào cơ thể mụ ta. Chẳng mấy chốc, không trung đã biến thành màu đỏ tươi, từng cột sáng ngập tràn huyết vụ xoay quanh nơi này, khiến người ta không khỏi sợ hãi. Thế vậy, đại quân của cả hai bên cũng liền lùi lại, chỉ cần tới gần, bọn họ lập tức có thể bỏ mạng. Nhìn luồng huyết vụ kia, tất cả không ai dám tiến lên nữa. Khi đã ngưng tụ đủ năng lượng, Tứ Thiên Tôn đi về phía Tiêu Viêm quát: "Bát tinh đỉnh phong, ngươi không thể chống cự lại hóa huyết đại pháp của ta." Lời của mụ vừa dứt thì gần như ngay lập tức, Tiêu Viêm cảm thấy huyết sắc trong cơ thể mình sôi lên, đồng thời màu đỏ từ trong cơ thể tản ra. Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhắm lại, ấn ký ở mi tâm cũng lập tức sáng lên. Khi anh ấy mở hai mắt ra, một luồng năng lượng kinh người cũng liền bạo nộ. Mang theo ánh mắt sắc lạnh, Tiêu Viêm đáp: "Xem ra hóa huyết đại pháp mà ngươi nói cũng không lợi hại cho lắm." Thấy thế, mụ già kia giật mình thốt lên nói: "Sao có thể như thế? Tộc Văn Tiêu tộc, người đã kích hoạt được huyết mạch Tiêu tộc." Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ ngẩng đầu mỉm cười một cái, bàn chân khẽ đạp nhẹ, chỉ trong chớp mắt, thân ảnh đã hoàn toàn biến mất. Giật mình, mụ già kia chợt lui về sau 3 bước, từng luồng đấu khí đỏ tươi bùng phát ra từ cơ thể lão, sau đó, một sợi xích to lớn phóng ra quát: "Đi ra cho ta!" Lời vừa dứt, nắm đấm của Tiêu Viêm đã liền ập tới, khoảnh khắc va chạm, một tiếng ầm ầm nổ vang, kinh khí tung bay tứ tán. Ngay sau khoảnh khắc ấy, hai người lại một lần nữa bị bật ngược lại rồi lại lao lên. Chớp mắt, chỉ thấy hai người đã va chạm vào nhau hàng chục lần. Mỗi khi hai người đánh vào, không gian lại xuất hiện những vết rách khủng bố, càng lúc va chạm lại càng mãnh liệt hơn. Vừa chiến, Tiêu Viêm vừa cười nhẹ, tặng cho tên kia một quyền rồi nói: "Cứ đối quyền như vậy, có lẽ ngươi không chống đỡ nổi đâu." Nghe thế, mụ kia gầm lên, lập tức dùng toàn lực đẩy bay Tiêu Viêm ra xa. Sau đó, bàn tay kết thành thủ ấn, thanh âm đồng thời vang lên quát: "Hóa huyết đại pháp, đại phệ huyết thuật." Lời vừa dứt, toàn bộ những người có tu vi thấp hơn ở xung quanh mụ ta đều nổ tung. Chớp mắt, huyết sắc đã đi sâu vào cơ thể mụ ta và gia tăng sức mạnh cho Tứ Thiên Tôn. Đến khi thực lực bành trướng, thanh âm mụ ta gầm lên nói: "Tiêu Viêm, hôm nay những người có huyết mạch Tiêu gia và cả huyết mạch lực ngươi kích hoạt được kia, bổn tôn đều sẽ một lượt bắt hết." Lời mụ vừa dứt thì Tiêu Viêm hừ lạnh, bàn tay lập tức vung lên kết thành thủ ấn, trên miệng đồng thời quát: "Ngũ Luân Ly Hỏa Pháp." Dứt lời, 5 ngọn lửa chớp mặt đột nhiên bùng lên, sau đó từ trong hư không, 5 đầu hỏa linh khổng lồ hơn trăm trượng từ từ hiện ra. Thấy vậy, Tứ Thiên Tôn phía xa không khỏi hừ lạnh quát: "Huyết Nhiên Thiên Ma Chưởng." Nói xong, một chưởng ấn huyết sắc đã lập tức bay về phía trước. Đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng lập tức kết ấn, từng đầu hung thú lập tức hợp lại, tạo thành một mũi tên khổng lồ hiện ra giữa không trung. Nháy mắt, chỉ thấy cây cung kia đã dâng lên, theo bàn tay Tiêu Viêm cử động, nó liền bay ra rồi phóng về phía chưởng ấn và cùng nhau va chạm. Uỳnh một tiếng, cả bầu trời đều như muốn vỡ thành từng mảnh, từng cơn sóng quét ngang bầu trời trong ánh mắt kinh sợ của mọi người. Thế nhưng ngay sau đòn đó, Tiêu Viêm đã thuấn di tới sau người mụ già kia, đồng thời bàn tay nâng lên, thanh âm vang lên quát: "Đại Tiên Tạo Hóa Chưởng." Lời vừa dứt, đồng thời một luồng năng lượng kinh khủng bố tạo thành vòng xoáy quỷ dị đã liền phóng ra, muốn hút lấy Tứ Thiên Tôn vào bên trong. Đối diện với nguy hiểm, mụ già kia lập tức dùng huyết vụ bao phủ lấy toàn thân. Đáng tiếc ở khoảng cách quá gần, mụ ta không thể tránh được. Cứ thế, lỗ đen quỷ dị kia đã lập tức nuốt chửng huyết vụ, khiến màn chắn vỡ tan. Mụ già kia thoát ra được nhưng vẫn bị trọng thương, trên miệng thủ huyết. Đến đây, Tứ Thiên Tôn kinh hãi liền bỏ chạy mà không dám quay đầu lại. Nhìn mụ ta, đôi cánh sau lưng khẽ rung lên, thân hình chỉ trong nháy mắt đã lao tới. Tiếp theo, bàn tay nắm thành chảo, 4 luồng hỏa diễm bùng phát ra, một đóa hỏa liên tinh mỹ lập tức xuất hiện trong lòng bàn tay Tiêu Viêm. Nhiều khuôn mặt đầy sự hoảng sợ của Tứ Thiên Tôn, khóe miệng Tiêu Viêm nhếch lên, dữ tợn quát: "Kết thúc rồi." Lời vừa dứt, hỏa liên đã liền bay ra rồi đập thẳng vào người Tứ Thiên Tôn. Bùng một tiếng, rung động bạo phát, một cơn bão lửa chợt bùng phát như núi lửa phun trào trong ánh mắt kinh sợ của vô số người. Một số người có thực lực hơi yếu lập tức bị chấn lui về phía sau. Giờ khắc đó, kinh khí rất lâu mới qua đi, đến khi mọi thứ tiêu tán hết, chỉ thấy thân hình Tứ Thiên Tôn trực tiếp rơi xuống, toàn thân cháy đen như tro tàn. Gắng gượng chút hơi tàn, mụ già kia đã liền hóa thành huyết sắc quỷ dị bay đi. Đáng tiếc, dị hỏa trên người Tiêu Viêm đã phóng ra, làm mụ già kia không chạy nổi. Cuối cùng, mụ ta chỉ có thể mở ra một khe nứt rồi chạy trốn mà thôi. Chớp mắt, khe nứt kia khép lại, mụ ta đã trốn thoát thành công. Đến đây, Tiêu Viêm nhìn vào hư không với vẻ mặt đầy tiếc nuối. Tuy nhiên, thấy đám người Sư Minh Tông vẫn đang giao chiến, Tiêu Viêm vô cùng nóng mắt. Ngay tức khắc, anh ấy đã liền vung tay, những cột lửa từ mặt đất đã chui lên rồi thiêu đốt từng tên, khiến bọn người hồn điện kêu rên thảm thiết. Nhìn cảnh tượng ấy, đám người hồn điện sợ hãi không dám nhìn lại mà liền quay đầu bỏ chạy. Còn mấy tên được mời tới, bọn họ sợ hãi nói: "Tiêu Minh chủ, xin thủ hạ lưu tình, chúng ta cũng chỉ bị ép buộc thôi. Muốn đi cũng được, chỉ cần một mạng đổi một mạng, lấy mạng người của Sư Minh Tông, ta sẽ tha cho các ngươi."
Nghe được lời này, đám cường giả được Dương Minh Tông mời về liệp phản lại. Ngay lập tức, bọn họ hướng về phía Dương Minh Tông mà công kích. Chớp mắt, rất nhiều người của Dương Minh Tông đã ngã xuống, tình hình là vô cùng thảm thiết. Trên tường thành, Mị Độ Toa nắm tay Tiêu Tiêu, ánh mắt nhìn về phía Tiêu Viêm không rời. Một lát sau, chỉ thấy đám người Dương Minh Tông đã bỏ chạy tán loạn không dám quay đầu lại. Trên tường thành, nhìn khí phách của Tiêu Viêm, mọi người đồng thanh hô lớn nói: "Viêm Minh không ngã, Minh chủ Bách Tuế, Minh chủ Bách Tuế." Nghe được thanh âm ấy, Tiêu Viêm khẽ mỉm cười, ánh mắt nhìn chăm chú về phía Mị Độ Toa và Tiêu Tiêu. Đến đây thì hết tập 159 đấu phá thương khung, và liệu rằng tập 160 với màn đoàn tụ của hai cha con Tiêu Tiêu sẽ tình cảm đến cỡ nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!